Hãy tưởng tượng, bạn rời khỏi trái đất ngay lúc này. Không quay đầu, không tăng tốc, chỉ tiếp tục bay thẳng. Đây không phải là một chuyến đi nhanh, và cũng không phải để tìm kiếm điều gì. Chúng ta không đi để tìm sự sống, không đi để tìm câu trả lời. Chúng ta chỉ muốn làm một việc rất đơn giản: rời khỏi trái đất và tiếp tục đi xa hơn nữa. Xa đến mức những thứ quen thuộc bắt đầu biến mất. Trong chuyến du hành này sẽ không có điểm dừng, không có trung tâm, không có ranh giới rõ ràng, chỉ có khoảng cách và thời gian. Chúng ta bắt đầu từ nơi rất quen thuộc, trái đất. Từ khoảng cách này, trái đất trông như một quả cầu xanh yên tĩnh, không có đường biên, không có quốc gia, không có ranh giới. Chỉ có đại dương, mây trắng và ánh sáng phản chiếu rất nhẹ. Mọi thứ chúng ta từng biết đều nằm trên bề mặt mỏng manh đó. Lịch sử của loài người, những thành phố đông đúc, những khoảnh khắc rất riêng tư. Tất cả chỉ chiếm một phần rất nhỏ trong khung hình này. Khi con tàu tiếp tục rời xa, trái đất không biến mất ngay. Nó chỉ dần thu nhỏ lại. Không phải vì nó kém quan trọng, mà vì khoảng cách đang tăng lên từng giây, từng phút. Ở khoảng cách này, trái đất không còn là một thế giới rộng lớn. Nó bắt đầu giống như một điểm sáng xanh nhạt giữa không gian tối. Một điểm sáng từng chứa tất cả. Và con tàu vẫn tiếp tục di chuyển, không nhanh hơn, không chậm lại, chỉ là xa hơn trái đất một chút nữa. Khi con tàu rời xa trái đất, mặt trăng xuất hiện ở phía trước. Đây là nơi xa nhất mà con người từng đặt chân tới. Khoảng cách từ trái đất đến mặt trăng không lớn nếu so với vũ trụ, nhưng nó đủ xa để khiến trái đất không còn cảm giác ở ngay bên cạnh. Từ đây nhìn lại, trái đất không còn chiếm trọn khung hình. Nó bắt đầu lùi lại phía sau. Không biến mất, chỉ là không còn ở gần nữa. Khoảng không gian giữa trái đất và mặt trăng gần như trống rỗng. Không có mốc quen thuộc, không có chuyển động rõ ràng. Chỉ có im lặng và khoảng cách đang tăng lên. Khi con tàu tiếp tục đi xa, mặt trăng cũng dần trở thành một điểm sáng phía sau. Và từ khoảnh khắc này, chúng ta rời khỏi vùng không gian quen thuộc. Phía trước là quy mô lớn hơn rất nhiều. Sau khi rời khỏi vùng lân cận của trái đất, chúng ta bước vào không gian rộng lớn hơn. Hệ mặt trời không phải là một cụm dày đặc. Phần lớn của nó là khoảng trống. Mặt trời xuất hiện ở phía trước như một ngôi sao sáng hơn bình thường. Từ khoảng cách này, nó không còn cảm giác gần gũi. Các hành tinh bên trong chỉ là những điểm nhỏ, chuyển động chấm rãi trên những quỹ đạo rất rộng. Giữa chúng là hàng triệu km không gian trống. Trái đất, từ đây nhìn lại, không có gì đặc biệt. Nó không sáng hơn, không lớn hơn và cũng không nằm ở trung tâm. Khi con tàu tiếp tục đi xa, sao Hỏa xuất hiện rồi lùi lại phía sau. Xa hơn nữa, sao Mộc hiện ra với kích thước khổng lồ. Nhưng ngay cả một hành tinh lớn như vậy cũng chỉ chiếm một phần rất nhỏ trong tổng thể hệ mặt trời. Các vành đai của sao Thổ liếc qua trong im lặng. Ánh sáng mặt trời ở đây đã yếu đi rất nhiều. Khi chúng ta tiến ra rìa hệ mặt trời, nhiệt độ giảm xuống, không gian trở nên tối và tĩnh hơn. Cuối cùng, mặt trời chỉ còn là một điểm sáng mờ phía sau. Từ khoảnh khắc này, chúng ta rời khỏi ngôi nhà của mình. Phía trước là khoảng không gian giữa các vì sao. Khi con tàu rời khỏi hệ mặt trời, chúng ta bước vào không gian giữa các vì sao. Ở đây, khoảng cách không còn được đo bằng km mà bằng thời gian. Ngôi sao gần trái đất nhất cách chúng ta hơn 4 năm ánh sáng. Điều đó có nghĩa là ánh sáng rời ngôi sao đó phải mất hơn 4 năm mới tới được nơi chúng ta đang đứng. Khoảng cách này khiến khái niệm du hành trở nên rất khác. Không phải là đi nhanh hay chậm, mà là có thể đi hay không. Khi con tàu tiếp tục tiến về phía trước, những ngôi sao bắt đầu xuất hiện nhiều hơn. Không rực rỡ, không ồn ào. Chúng tồn tại lặng lẽ, cách nhau bởi những khoảng trống khổng lồ. Từ xa hơn nữa,
chúng ta bắt đầu nhìn thấy toàn bộ dải ngân hà. Hàng trăm tỷ ngôi sao nằm trong một cấu trúc khổng lồ, xoay chậm trong không gian. Hệ mặt trời của chúng ta chỉ là một điểm rất nhỏ nằm ở vùng rìa, không đặc biệt, không trung tâm. Ở quy mô này, trái đất hoàn toàn biến mất. Không phải vì nó không còn tồn tại, mà vì nó quá nhỏ để được nhận ra. Và dải ngân hà cũng chỉ là một trong vô số thiên hà khác trong vũ trụ rộng lớn này. Rời khỏi dải ngân hà, chúng ta bước vào một không gian gần như trống rỗng hoàn toàn. Giữa các thiên hà, không có hành tinh, không có sao, chỉ có khoảng không kéo dài hàng triệu năm ánh sáng. Ở đây, vũ trụ không còn trông giống những gì chúng ta từng hình dung. Không có cảnh tượng rực rỡ, không có chuyển động rõ ràng. Phần lớn không gian liên thiên hà là bóng tối và sự im lặng tuyệt đối. Nếu con tàu dừng lại ở đây, sẽ không có gì xảy ra, không có va chạm, không có thay đổi đáng kể. Chỉ có thời gian tiếp tục trôi đi một cách chậm chạp. Ánh sáng từ một thiên hà có thể mất hàng triệu năm chỉ để đến được một thiên hà khác. Điều đó có nghĩa là những gì chúng ta đang nhìn thấy thực ra đã thuộc về quá khứ rất xa. Trong không gian liên thiên hà, hiện tại và quá khứ bắt đầu hòa lẫn vào nhau. Không có phương hướng quen thuộc, không có khái niệm trên hay dưới. Gần và xa không còn được đo bằng khoảng cách mà bằng thời gian. Nếu có một sự kiện xảy ra ở đây, sẽ không có người chứng kiến và cũng không có ai để kể lại. Sự im lặng ở đây không phải là trạng thái tạm thời, nó là mặc định. Ngay cả những thiên hà khổng lồ từ khoảng cách này cũng chỉ còn là những đốm sáng mờ nhạt. Khi con tàu tiếp tục đi xa hơn, những đốm sáng đó dần thưa thớt lại. Khoảng trống giữa chúng ngày càng lớn, và ở một thời điểm nào đó, chúng ta không còn chắc chắn liệu phía trước còn điều gì để nhìn thấy hay không. Phía trước không phải là một nơi trốn, mà là giới hạn của những gì chúng ta có thể quan sát được. Chúng ta không thực sự chạm tới rìa của vũ trụ. Thứ chúng ta chạm tới chỉ là giới hạn của những gì có thể được nhìn thấy. Xa hơn nữa, ánh sáng chưa từng kịp đến đây. Không phải vì ở đó không có gì, mà vì vũ trụ đã không ngừng mở rộng trong suốt hàng tỷ năm. Những gì chúng ta quan sát được hôm nay chỉ là một phần rất nhỏ của toàn bộ vũ trụ. Phần còn lại nằm ngoài khả năng nhận thức. Không phải vì chúng ta chưa đủ thông minh, mà vì thời gian và khoảng cách không cho phép. Ở rìa của vũ trụ quan sát được, không có bức tường, không có điểm dừng, chỉ có một ranh giới vô hình giữa những gì có thể biết và những gì mãi mãi nằm ngoài tầm với. Chuyến du hành của chúng ta dừng lại ở đây, không phải vì đã đi hết vũ trụ, mà vì chúng ta đã đi xa nhất có thể. Phía sau là trái đất, một chấm nhỏ trong bóng tối bao la, và phía trước, vũ trụ vẫn tiếp tục mở rộng, ngay cả khi không có ai đang nhìn nó.